Située en région aquitaine, de Lot-et-Garonne, dont la vocation est essentiellement agricole, était comme prédestinée à accueillir une fraction importante d'étrangers. Italiens d'abord, Espagnols et Portugais ensuite. Lorsque le dernier soldat du corps expéditionnaire en Indochine embarquait au Cap Saint-Jacques, 28 avril 1956, le processus colonial français des pays d'Indochine orientale venait de s'achever. Ceux que l'on appelait les Français d'Indochine avaient pris le chemin de la métropole. D'autres suivront au cours d'un long rapatriement étalé sur près de 10 ans. Pour les uns, ce fut un retour. Pour les autres, un véritable exode. Sainte-Livrade, bourgade cossue, située au cœur du département, à quelques 30 km d'Agen, fut tout indiqué pour leur accueil dès lors qu'elle disposait d'une ancienne installation militaire. Le camp allait bientôt abriter une population dont l'existence sur le sol métropolitain allait s'imprégner d'un goût de fruits amers. Ces rapatriés, tel est leur statut officiel, après avoir transité par différents centres d'accueil, trouveront leur dernier refuge à Sainte-Livrade, avec pour tout bagage leur tendance grégaire, afin de recréer la plupart de leurs habitudes, de leur mode de vie, et rester reliés au pays natal principalement par la pratique du culte. Tự do. Tự do. Và gần Katrina đấy, gần Quốc hội. Bên Nam hay bên Bắc? Trước thì bác người là người ngoài Bắc, Hà Nội. Xong rồi bác mới chạy 54 chạy qua bên Nam, chạy qua sang Sài Gòn. Sài Gòn xong rồi thì là ông Lester ở Sài Gòn về service buýt social này, bảo bác đi Pháp. Bác bảo thôi tôi ở đây tôi không đi. Bác sợ ở Pháp không có cơm. Bác chỉ biết ăn cơm thôi. Bánh mì thì bác không ăn đâu. Quắt quả cau nhá. Xong làm thế này. Làm con chim. Con chim đó. Con chim thế nào đó? Con chim thế này này. Làm chim cùng hết hả? Làm chim cái lá lá trầu nữa. Xong rồi mới sâu vào cái này. Sâu vào cái này. Thế này. Thế rồi mới để lên ban. Cái này lên bàn. Lên bàn thờ. Bàn thờ. Xong rồi thì là lúc nào hầu thì phát lập. Miếng dầu này, miếng cau này, miếng vỏ này, thế này, xong rồi ăn. Còn cái vôi không có lấy có vôi rồi. Có vôi rồi hả? Thuốc lào này. Wow.
Mỗi một lần mà mưa xuống như vậy, trong kinh kể rằng các lời ngạ quỷ cứ ôm đầu mà chạy, vì cái đấy là coi như là những cái máu đó. Dans le camp, le temple collectif abrite culte bouddhique et culte des esprits. Ces deux cultes coexistent dans un même sanctuaire, tout comme ils coexistent dans les pratiques et les croyances des fidèles. Nam mô Hương Quẩn Cái Bồ Tát Ma Tát. Nam mô Hương Quẩn Cái Bồ Tát Ma Tát. Nam mô Hương Quẩn Cái Bồ Tát Ma Tát. Chú sạch nghiệp miệng tu lị ma tu lị sa bà tu lị ma tu lị. Oui, moi je suis bouddhiste il n'y a pas longtemps, de tradition par la famille, oui, mais comme étant, comment dirais-je, pratiquant, non, une dizaine d'années. C'est un développement des tendances intérieures, des bonnes tendances intérieures. Parce que l'extérieur n'est que le reflet de l'intérieur, la forme. Que ce soit n'importe quelle forme, c'est le reflet de l'âme, quoi. Dans le Lot-et-Garonne, il y a juste une pagode là, du côté de Villeneuve-sur-Lot, qui est, pour ainsi dire, une vraie pagode. Le restant, ce ne sont que des lieux de culte. Un enterrement bouddhiste, c'est-à-dire avant la mise en bière, il y a des prières hein, par des bonzes et puis par les pratiquants du bouddhisme. Et après, on conduit le cercueil vers le cimetière. Et là, il y a une autre cérémonie encore, avant la mise en terre. Om tare ture soha. Om tare ture soha. Om tare ture soha. Malgré la fuite du temps, la pratique religieuse demeure vivace. Et la pagode de Villeneuve-sur-Lot, à une dizaine de kilomètres du camp, en est une preuve éclatante. Cette pratique demeure cependant dépourvue de toute tentative de prosélytisme. Tôle ondulée, murs grisâtres des longs baraquements, procurent un aspect quelque peu austère au centre d'accueil des Français d'Indochine. Ce dernier abrite aujourd'hui une centaine d'âmes. Depuis 38 ans, les habitants du camp auront su préserver les rites ancestraux, sans lesquels ils ne survivraient pas sur cette terre d'adoption. Ông bà về đây, ông bà Tết thì ở ấy thì ông bà về ăn. Đó là người đạo Chúa mà. Đạo Chúa. Đạo Chúa mà tại vì người ta mới vào đạo mà Chúa hai đời cũng thế, khi nào mà Tết thì phải cúng hết, cúng cho ngoài đốt pháo. Có ngày hôm nay thôi, nhiều ngày mùng 3 nữa, mùng 3 phải cúng nữa. Thì cúng là
theo cái tục lệ Việt Nam này đó, phải cúng hết, đạo ở đời cũng phải cúng hết. Có thế tí thế thôi, thì cho nó nhớ đến cái ngày kỷ niệm của cha mẹ mình đó, Tết bên mình nó thế. Les liens seront demeurés étroits entre catholicisme et colonisation. Deux missionnaires se sont succédés pendant les 30 premières années, avant d'être relevés par le prêtre du bourg. Ce dernier rend l'office 2 fois par semaine, en la chapelle du camp, installée elle-même dans un des bâtiments aménagés. Il s'agit généralement d'un catholicisme d'identification aux Français, par lequel est censé passer la reconnaissance de leur citoyenneté française. Ces citoyens français vivent dans des habitations uniformes et dans des conditions parfois précaires. Ai đã có đâu. Đến mai ta không gì đi. Có gì đi. L'alignement des baraquements militaires sert de cadre au jeu des enfants de la 3e génération. Bien que disposant toujours de la mémoire de leurs grands-parents, ces enfants sont acculturés à des degrés divers. Ils détiennent pour leur part une culture en pleine transformation, où l'attachement à la culture ancestrale a cédé le pas au désir de réussite et de promotion sociale. Si pour certains habitants du camp, le cadre actuel est satisfaisant, d'autres auront eu l'opportunité de se réinstaller dans la cité HLM voisine. J'ai obtenu 3 pièces ici, le 4 novembre 89. Mais comme c'était trop petit, j'avais la machine à laver, la cuisinière, le grand évier, le grand frigo. Alors, impossible de bouger. Alors, j'ai dû faire construire une petite cuisine dehors avec commodité, douche, water et un débarras. Comme ça m'a permis de débarrasser quelques... ça peut aménager. Ça me fait un peu de place, quoi, à mes frais. Mais au moins, j'ai le confort. Parce que les toilettes elles se trouvent derrière. Comme je suis malade, j'ai un dysenterie. À chaque fois que j'ai une crise, il fallait faire 60 mètres autour. C'est embêtant. Tandis que là, j'ai 10 mètres à faire, c'est tout.
này à, cái này khoai sọ con ơi. Tao luộc tao ăn đấy chứ, ta ăn cái chấm đường tự nhiên thèm thèm ăn thì. Luộc đó hả? Để quay luộc hay là người ta nấu canh cũng được mà. Được, mà cho ít thôi nhé. Còn làm tay không cho nhiều đâu. L'alimentation occupe une place prépondérante et à mains égards privilégiée. Les habitudes alimentaires sont intimement liées à la vie de famille et les femmes sont les gardiennes des traditions et y jouent un rôle essentiel. Manger est une manière d'être ensemble et constitue un condensé de toute une culture qui se trouve dans et autour du repas. La cuisine est ce qui caractérise une culture, liée qu'elle est à tout un ensemble d'activités répétitives, de gestes routiniers, d'odeurs et de saveurs coutumières, de souvenirs tenaces et à la vie en commun. Dans ce camp, on retrouve l'ambiance indo-chinoise. On retrouve par exemple les mœurs et coutumes, la fête du Tet par exemple, les grandes fêtes vietnamiennes, et puis surtout la nourriture. On trouve de tout comme en Indochine, il manquait de rien. Le riz, les pâtes, le nok mam, tout, tous les produits exotiques, on en trouve. Alors ça fait que beaucoup de gens ne sont pas dépaysés. Moi-même, je ne me trouve pas dépaysé. J'ai une nostalgie du Vietnam, d'accord, mais dépaysé, non, quoi. Je me mets dans l'ambiance. Tôi chắc bác còn nhiều quá sửa mệt. Cứ ăn có mình ăn mà tôi thấy ngày nào cũng có bác sửa vậy. Không ngâm lâu rồi. Ngày lúc mơ cái ngày người ta mới sang thì đâu có gạo đâu, không có gạo ăn thì cũng thèm gạo, thèm cơm Việt Nam lắm, thèm gạo, không có gạo, không có nước mắm, không có gì hết á, thèm lắm thì cũng phải chịu phải ăn bánh mì, ăn đồ Tây. Xong rồi mua gạo của Mỹ rồi trong mấy cái cửa hàng to bán đó, xong rồi sao rồi mới những người Tàu người ta sang bên đây người ta đem các cái gạo đó sang bên đây người ta bán rồi mới mua được ăn. Giờ thì ăn đồ Việt Nam không, ăn nước mắm, ăn gạo, mua các cái thứ li ghim đồ Tây đó, rồi giờ mình làm lại giống như đồ Việt Nam mình ăn. Nhưng mà trước là cũng có thèm lắm nha, trước thèm ơi là thèm vậy đó, cứ thèm nước mắm, thèm cơm. Bây giờ có nhiều rồi. Giờ bên Tây xong các người xung quanh này ta trồng đồ Việt Nam thiếu gì đó, ta thấy trồng rau muống, trồng cải, trồng củ qua, trồng đũa thức đồ Việt Nam đây đó, trồng đũa đây đó, phân keto nào các thứ. Mà bên Tây thì sướng hơn là ăn ngon hơn ở bển đó. Các cái món ngon nó không có cho những người bển ăn, đem các nước ngoài bán hết, rồi đem sang bên Tây, đem sang bên Mỹ, đem sang các chỗ bán, chỗ nào có người Việt mình đó thì đem sang nó bán, chứ nó không có để bển ăn. Bên Tây thì sướng thật á. Le vendredi, jour du marché dans le bourg, est le moment privilégié pour effectuer ces approvisionnements destinés aux besoins quotidiens, surtout des fruits et des légumes. Malgré leurs différences évidentes de physionomie et de mode vestimentaire,
Les rapatriés d'Indochine font désormais partie intégrante du décor livradais. Encore revêtues de leurs habits traditionnels, les femmes du camp et leurs konyum, les pantalons de soie de satin, ne surprennent plus. Ces femmes trottinent sur le marché Sainte-Livrade, choisissent avec un soin d'orfèvre les plus beaux fruits, sous le regard parfois impatient des marchands. C'est également l'occasion de quelques rencontres, puisque l'on sort peu. À Sainte-Livrade, les femmes du Cafi font le marché pour tenter de trouver les meilleurs fruits, offrant indispensable à leur culte. Notamment au moment du 15e jour du 7e mois lunaire, date de la célébration du Voulang, la piété filiale, cérémonie à la mémoire des défunts. Les fruits constituent également des offrandes lors d'un culte singulier encore très vivace à Sainte-Livrade. Il s'agit d'un culte voué au génie, issu du Tonkin du Nord-Annam. Le culte pratiqué par les Badong, les servantes des génies, peut être appréhendé en tant que culte de possession. Ce culte procède de la descente de génies sur le corps des humains. Còn xong lại quan thủ gia, bà thủ điện, còn lại tam vị đức thánh quan, còn xong lại hội đồng các bóng các gia. Avant la cérémonie, la Badong brûle les objets votifs dédiés aux âmes errantes, tels que feuilles de papier imprimées d'or et d'argent, afin qu'elles ne troublent pas la cérémonie qui va suivre.
bên thay là thú đền thờ là thờ châu lộc trong thoáng bốn mùa ba bốn mùa đang về ba bốn mùa lan hoài nở sông đeo là đeo tung mắt ngày hôm trước phải tụng kinh, Tụng kinh. ngày hôm sau lễ mặn, Lễ nào chứ? lễ mặn, lễ mặn là các thứ để lên lễ đấy. Xong đâu vào đấy rồi cúng các quan, xong lúc bấy giờ già đốt áo các quan đi, xong lúc bấy giờ mới vào mới hầu. Đấy, lễ sớ xong rồi hầu cho các giá, nhiều các bóng lắm, Nhiều các 5 quan lớn, tứ phủ đức thánh chầu, rồi đến các hoàng, các cô, đến các cậu quận, rồi đến dưới hạ ban. Hạ ban là các ông hộ đấy. Thế là phải hầu hết. Mệt bác bao giờ bác hầu bác phải làm một mình không à? Mình không, không ai cứ phụ hết. Không. Thế bao giờ mà ăn cỗ thì là người ta dàn cỗ ra thì các cụ mời người ta ăn. Còn bác vẫn cứ hầu ở trong. Nhiều lắm. Nhiều lắm à? Thì cứ ngồi bừa ra hết tất cả chỗ nào cũng ngồi. Cứ có chỗ là ngồi. Có khi bác mới khánh thành cái này đó, ăn cả ngoài đường cái ấy. L'éloignement du pays natal, sans espoir de retour, est la cause d'une solitude physique et morale souvent insurmontable chez les rapatriés du CAFI. Ces derniers tentent de dissimuler leur désarroi par des visites fréquentes de bon voisinage. Bạn hay quá hả? Đấy, mày quen mà mày kệ không có sao. Nói với Cette attitude est fréquente au Vietnam. On s'y rend également pour pratiquer des jeux plus ou moins clandestins, sans grandes conséquences. Cet aspect culturel constitue le fruit de la transplantation. Bác người Nam cũng chơi. Đấy, hội thì cũng như là nói thí dụ như 12 người không? Là 12 tháng, một năm. Thì cậu cũng như là nói ví dụ như cậu làm chủ nhá. Cậu làm chủ thì tôi chơi ví dụ như 1.000 một năm là 12 hay là 1.200 đấy, 12 tháng gọi là 12. Thế làm chủ thế này thì lúc mà góp nhau mà mua đấy, mà mua thì bỏ phải giấu nhau đấy. Ai hơn tiền bỏ hơn thì được, bỏ hơn thì cái 12 người ấy, 11 người phải góp vào mỗi người 100 thì tôi bỏ hơn thì tôi lấy cả. Tôi lấy cả cho mỗi một tháng, đến cái tháng mà lĩnh alo thì tôi lại giả 100. Giả bớt, giả 100 thôi. Giả 100, giả cho đến 12. Tôi mua rồi thì còn tính 11 tháng, thì còn giả 11 tháng nữa, phải không? Thế đến tháng sau thì lại người khác mua thì lại còn rụt lại còn 10 người. Đấy, còn 10. Thì cứ 12 tháng thì 12 người thì tháng nào cũng cứ mồng 1 tây thì là rủ nhau đến thi nhau mua ha. Ai bỏ hơn thì được, mua đắt lên tí thì được, lấy tiền tiêu. Thế thì nó đỡ khỏi sống lắm hả? Đỡ sống mà khỏi phải đi vay nó phiền. Không cần vay băng đồ này
đỡ đắt hơn ha. Băng mình vay băng ai ta cho vay, mình có công việc đi làm, như các cậu này đi làm thì mới vay được. Còn những người mà ở không đi làm thì vay sao được. Thì vay quanh mình đó, thì người nọ giúp người kia, thì cũng sống qua ngày hả. Cái này không, cái này là nếu là đời ngày xưa đó, cổ đó, thì ở ngoài Bắc đó, trong Nam thì búi, ngoài Bắc thì phải đội cái khăn này. Là từ đời mà tàu nó sinh ra, nó sang nước Việt Nam mà nó bảo phải riêng biệt này. Sơn cái gì sơn răng chằng đít đóng đai đầu là cũng như là từ thượng cổ nó ở bên tàu, nó ở bên Việt Nam mình mấy trăm năm cơ mà. Thì cho nó phân biệt cái người Việt Nam ra. Nó thì răng trắng, mình thì răng đen. Une fois que j'étais admis à la retraite, en 66 ici, j'ai travaillé à la Coplo. Parce que pour attendre la retraite, il fallait attendre 6 mois. Que la pension soit revisée, et ça. Pendant 6 mois, il fallait travailler. Alors j'ai travaillé à la Coplo comme simple manœuvre. La Coplo, c'est l'usine de conserverie, là. Hein? Pardon? C'est une usine de conserverie. Oui, agroalimentaire. Ouais. Conserve de tomates, d'haricots verts, petits pois, un peu de tout. Et après, l'usine de chaussures ici au camp a été ouverte. Alors je me suis dit, je vais chercher une place ici pour être prêt, parce que j'habitais au camp avant. J'avais un logement de 3 pièces aussi, à X2 là-bas. Et j'ai eu mes 3 grands-enfants à ma charge. Alors j'ai demandé à loger au camp et je travaillais à l'usine, tout près. Il y a 100 mètres à faire. En débarquant du bateau, on trouve quand même la vie un peu changée, parce que ce ne sont pas les mêmes coutumes et mœurs qu'au Vietnam, mais on s'y adapte facilement, parce que on s'intègre facilement, voilà. Les gens de France ne font pas tellement de différence, surtout à Marseille. C'est une ville cosmopolite. Il y a beaucoup d'étrangers, alors il n'y a pas de grande différence. Et même à Saint-Livrade, quand je suis arrivé à Saint-Livrade en 1966, les rapatriés civils sont arrivés en 1956. Et moi, quand je me suis démobilisé puis parti à la retraite en 1966, je m'intègre facilement ici à la ville de Saint-Livrade. Les gens sont corrects, faciles à vivre, ne font pas de différence. La transplantation d'une population suppose qu'elle ait les moyens de s'adapter à la terre d'accueil. En réalité, c'est la population intéressée qui s'en est donné les moyens, en transplantant sa propre culture d'origine. Le rôle de l'administration s'étant borné à chercher les moyens administratifs et financiers de cette intégration, négligeant par là même la déchirure des intéressés. Không, cũng tất cả các cụ. Phật hả? Phật hay là Chúa? Là Chúa. Nhặt hết cái này cho Moa, tại vì Moa làm nộm. Nhặt cái đầu hả? Nhặt tú cái đầu cái đuôi. Ôi trời ơi, tôi tên là không có nói. Thôi thì bây giờ để riêng cái này, nhặt cái này đi. Nhặt cái đầu. Nhặt cái đầu cái đuôi để riêng, chốc nữa Moa rơ phe cái này rồi là. Hả? Xin ông sẽ tú rồi. Tú rồi tra vào. Không có ăn cái đầu hả? Nộm không có ăn ra của cái lép đi vô. On a toujours de nostalgie. La nostalgie du pays, ouais.
Parce que même pendant la guerre, c'était le bon temps quand même. On avait vécu une vie quand même paisible, tranquille. Malgré qu'il y a la guerre autour, dans les grandes villes, la pays régnait. Lấy nấy rồi mà. Trong em rồi thì đi đấy. Ông nói tôi đi rồi 15 tây nè. Tại vì còn ốm tôi không đi. Ốm đừng có đi rồi về ông ma nào nó chữa. Con lấy cho đi mà. Đâu có tiền. Thì ba cặp ba đồng với nhau cả nút. Nhớ nhà, nhớ quê hương thế một tổ. Khó thì tao muốn về bển nhưng mà ở bển khó khăn quá đó. Đấy có về một lần đó. Có năm 87 có về khó khăn quá. Nhưng bây giờ tao cũng hơi sợ, không dám về nữa. Tây nó về thì ta về. Tây nó chưa về thì ta không có về. Về làm mẹ gì chết đói à? Việc cổng mà cháu còn lại gì cái phong tục của nó đó, nó ác lắm. Nó không có... Nó nói đấy mà nó không có làm giống đó. Thì nó nói, cái việc nó nói với việc nó làm không có giống nhau được. Thành ra không có dám nói cái gì thắc mắc, cái chuyện cái gì mình thấy mình nói đó, mình không có dám nói ra hết. Thành ra thôi thì nói thế thôi, thì cháu không đủ hiểu rồi thế thôi. Già lắm rồi ơi, Mẹ ở đây cậu cũng này nhà cậu nước cậu luôn, già. chứ không thôi cũng chết khô luôn. Ở đây nhà khỏi tốn, nước khỏi tốn, chỉ tốn đèn thôi. Thì cái tiền cho đủ xài, đủ sống này thôi. là sướng lắm rồi đấy cậu. Đây là Đây cũng nấy gần thì như cho là chết lên thiên con. đàng rồi đấy. Lên thiên đàng. Thiệt à. Les conséquences pourraient bien être encore plus désastreuses s'il ne s'agissait d'éléments endurcis par les événements, et en l'occurrence par le déplacement consécutif à la période coloniale. C'est dire que la solution au problème de cette catégorie de rapatriés est loin d'être trouvée. Sa propension à en trouver la solution palliative se déroule encore sous nos yeux. La culture indo-chinoise est restée vivace au Kafi. C'est ainsi que le Tet, le nouvel an vietnamien, est régulièrement célébré à l'occasion de la première nouvelle lune du calendrier asiatique. La fête du Tet correspond à la période la plus importante pour tous les Vietnamiens et constitue l'élément incontournable de la préservation de leur culture originelle.
De nombreux artistes vietnamiens sont également invités pour l'occasion. Les spectacles ainsi présentés contribuent à guérir la nostalgie de ces naufragés de la colonisation, en leur offrant quelques instants de leur vie passée. Malgré les apparences, la situation des rapatriés d'Indochine, quelque peu angoissante pour l'administration, demeure sans solution. Elle interviendra désormais dès lors que cette génération de rapatriés aura été totalement décimée.